Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh chuối hấp nha. Một món bánh được làm từ chuối mà mình thấy ăn rất là ngon luôn, ai ai cũng đều mê. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 200g bột năng. Còn bên đây là 100g bột gạo ha, mình dùng loại bột gạo lọc á. Kết hợp với 400ml nước cốt dừa nha. Bánh thì phải béo béo, ăn nó sẽ ngon hơn. Thêm chút bột nghệ nếu có, dằn thêm chút muối cho bánh nó đậm đà nè. Phần đường thì mình dùng khoảng 100g thôi, tại vì chuối nó cũng ngọt á. Chuối xiêm phải chín càng mùi, mình làm nó sẽ ngon, đừng không có bị chát nè, và bên trong nó không có bị hư. Bây giờ pha bột trước nè, 200g bột năng, 100g bột gạo cùng với 100g đường. Rồi mình cho muối vô luôn ha. Bột nghệ mình cho vô để tạo cái màu vàng đẹp cho bánh. 400ml nước cốt dừa. Mình pha cái phần bột này để cho nó nở trước, rồi mình hãy đi làm phần chuối. Bột mà các bạn mua cái loại đóng gói vậy nè, mình làm xong phải có thời gian cho nó nghỉ thì bánh của mình ra nó mới mềm ngon, tại vì bột này nó hơi khô á. Mình khuấy cho nó đều. Bột gạo lọc hay là bột gạo mịn gì cũng được, có cái nào thì các bạn cứ dùng cái đó nha. Rồi bây giờ để yên qua một bên cho nó nghỉ một chút đi. Chuối mình sẽ lột nó ra, nó chín mùi quá chừng luôn á, nó rụng ra luôn á các bạn. Chuối xiêm lá đen ha. Chuối này phải chín vậy nè, ăn nó không hề bị chát mà nó ngọt tự nhiên nữa. Lột ra các bạn để qua một bên đi. Còn mà các bạn dùng cái chuối mà vừa chín tới là nó không ngon nha, nó chát, một chút nữa mình làm nó cũng bị cứng. Mình sẽ dùng ở đây là 8 trái chuối xiêm, trái loại vừa thôi, để cho vào trong cái bọc, đập cho nó nát nát ra, hoặc là các bạn dùng tay mình bóp cũng được nha. Mang cái bao tay vô bóp cho nó nhuyễn cũng được, đập cũng được luôn, cách nào miễn sao cho nó nhuyễn nó mịn là được à. Rồi mình thấy vậy là được rồi ha. Sẽ cho vào trong cái thau bột luôn, rồi các bạn sẽ đập tiếp cái phần chuối còn lại. Bột này là nãy giờ mình lo chuẩn bị chuối thì chắc cũng khoảng được 10 phút rồi đó. Cứ cho vô hết đi, chuối nó nát nát hòa quyện với bột nó mới ngon. Còn 5 trái còn lại nè, mình cho tiếp 3 trái thôi, tại vì nhiều quá sợ nó không được nát á, nó không nhuyễn đều. Cho hết vô phần bột xong bây giờ mình trộn đều nó lên. Chuối mà nó nát nát vậy nè, cho vào bột, bột nó cũng có độ sệt. Còn các bạn thích mình cắt lát á thì mình cắt lát mình để lên trên cái mặt khuôn cũng được, nhưng mà phải bóp bóp nhỏ nhỏ ra nó mới ngon. Mình dùng cái khuôn bánh lăng ha, quét sơn lớp dầu để chống dính cho bánh, quét hết luôn. Các bạn có khuôn nào thì dùng khuôn đó nha. Rồi bây giờ mình sẽ múc nè. Cái bánh mỏng thôi, đừng có dày quá ăn không ngon đâu. Bánh này phải làm mỏng mỏng, vì trong bánh nó có độ dai dai dẻo dẻo. Mình làm mỏng ăn nó không ngán nè, không có tới nửa khuôn. Gót lần lượt vô. Hoặc là các bạn không có dùng khuôn nhỏ thì mình dùng cái khuôn lớn cũng được. Sẽ hấp cái khuôn này 10 phút là nó chín, tại vì mình làm ít bột lắm. Đủ thời gian là được rồi ha, tắt bếp luôn. Thơm quá chừng các bạn. Thơm nhất chính là cái mùi nước cốt dừa nó béo. Lấy nó ra rồi cái chờ cho nó nguội chút xíu nha. Có chút xíu màu bột nghệ cái bánh cũng bắt mắt hơn. Nó nguội thì mình mới lấy nó ra được. Rồi mình dùng tiếp là cái khuôn silicone chịu nhiệt. Khuôn này thì nó không có dính, nên là các bạn không có sợ làm chờ nguội gì hết á. Mình có thể thoa dầu hoặc là không cũng được luôn, tại vì ở trong bột đã có nước cốt dừa, nó cũng có cái dầu dừa đó. Và cũng gót ít ít thôi ha, đừng gót nhiều quá. Rồi cũng đem khuôn này lên hấp khoảng 10 phút, giống như khuôn hồi nãy là bánh nó chín ngon à. Hấp xong hết rồi nè. Cái khuôn silicone này thì mình thấy rất là tiện, là khi hấp xong là các bạn lấy ra được liền luôn, không có phải chờ nguội. Còn cái khuôn bánh lăng thì phải chờ nguội mới lấy ra được nha. Khuôn nào cũng bánh cũng ngon hết á, nên là các bạn mua khuôn nào thì cứ dùng khuôn đó. Nó tróc lóc à,
Khuôn này mình không thoa dầu luôn á. Mình thích cái khuôn silicone, chỉ có một cái là nó hơi mềm. Khi mà để vô cái bánh của mình nó không được định hình, phải có thêm cái khuôn nhôm ở bên ngoài cho cái bánh nó định hình. Tháo ra hết, cái bánh nó dẻo dẻo dai dai, nhìn thích quá chừng luôn á. Quay qua đây, cái khuôn này cũng nguội rồi nè. Bây giờ mình tháo nó ra. Nó nguội là nó tróc lóc rồi các bạn, nó không có dính đâu. Mà bánh nó nguội ăn cũng ngon hơn là bánh nóng, nó càng tăng thêm cái độ béo của nước cốt dừa đó. Bánh chuối thì mình thấy dân dã nhưng mà ăn ngon. Ở trong bánh đã có nước cốt dừa sẵn. Nếu mà các bạn thích béo hơn cũng có thể thắng nước cốt dừa riêng. Cái mình chan lên hoặc là mình chấm trực tiếp vô ăn cũng hấp dẫn lắm luôn á. Cái bánh nó dẻo quá sợ luôn. Cái bánh này mình làm hơi dày chút xíu. Còn cái khuôn kia mình làm mỏng. Bánh phải mỏng mới ngon ha, đừng có dày. Nếu mà các bạn dùng cái khuôn lớn á, mình đổ vô cũng đổ mỏng mỏng thôi. Đừng có đổ dày quá, cắt ra thì nó cũng không ngon. Bánh chuối thích quá chừng. Chỉ với 2 loại bột, ai cũng sẽ làm được cái bánh chuối ngon ngay tại nhà luôn á. Với cái cách pha bột này là mình thấy bánh của mình vừa ăn nha, dai dai mềm mềm. Nhưng mà đặc biệt là mình để qua ngày hôm sau bánh nó cũng không cứng, là bánh nó mới ngon. Cho lên đây một ít mè rang nữa cho nó giòn giòn, càng tăng thêm cái vị ngon cho bánh. Bánh này các bạn có thể ăn không vậy, hoặc là mình chan thêm nước cốt dừa đều ngon luôn ha. Mình thấy là ở trong bánh mình đã có độ ngọt và cái vị béo từ nước cốt dừa rồi, cho nên mình không cần phải chan thêm đâu. Cái bánh của mình rất là bắt mắt luôn. Làm mỏng mỏng vậy nè, xé ra bên trong là mình thấy chuối liền. Hoặc là hồi nãy các bạn có thể xắt lát chuối mình để lên trên mặt, trang trí cũng đẹp nữa đó. Bây giờ mời các bạn cùng thử với mình ha. Béo, vâng, béo béo, ngọt, đậm đà luôn. Thơm mùi chuối nữa nè. Các bạn yên tâm ha, mình để bột nghệ nhưng mà không có bị nghe cái mùi bột nghệ đâu. Bánh vẫn thơm béo nước cốt dừa dữ lắm. Cái nào cũng hấp dẫn hết trơn luôn. Ngon quá các bạn ha. Mình cứ để yên vậy đi, ăn 2 ngày cũng ngon luôn, không sợ bị cứng đâu. Nhưng mà nhớ là mình để qua ngày hôm sau thì cứ để yên ở trong khuôn nha. Khi nào ăn thì mình hãy tháo ra. Tại vì các bạn tháo ra bên ngoài á, là sợ nó bị hôi tai, nó bị hư bánh á. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh mình, ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.